chẳng vui tí nào. Chơi gái. Vãi chị ơi. Mọi người định ăn hôm nào để em đặt bàn? Thứ bảy hay chủ nhật? Nhớ thứ bảy anh Long chưa về. À là không. Thế sao mọi người không rủ ngay từ đầu? Tại sao? Ok, hello. Phải không vậy? Năm ngoái sinh nhật Tuấn Anh là anh Đức làm chưa? Năm ngoái sinh nhật anh làm đây chưa ấy? Hay quá. Vãi, năm ngoái ông tổ chức sinh nhật ông mời nhiều người không? Năm ngoái ông tổ chức sinh nhật ông mời nhiều người không? Đâu, đợt trước sinh nhật còn anh Đức làm gì á, làm rồi. Ủa? Rồi anh khác đi. À, mời sinh nhật nhưng không đi. Mấy anh đến giờ mấy anh ngủ. À, hôm đấy tôi làm cuối xong tôi đi thì như là hôm đấy là bị đập gậy mà. Hôm đấy bị gậy. Đập gậy xong cả lũ kéo nhau đi ăn sinh nhật. Sinh nhật Tuấn Anh nhưng mà buồn bánh lòng. Hôm đấy em đang ở bên nhà Phương với mình ấy. Biết rồi, hôm nay mày bảo mày đi ăn nên tao mới qua đây tao chơi. Cuối cùng mày bắt tao về sớm. Mày bảo tao là 9 giờ hơn gọi điện cho mày. Xong cuối cùng gọi 9 giờ hơn gọi điện cho nó để bảo nó về. Xong rồi 9 giờ hơn mình gọi điện là bảo cho anh ngồi thêm lúc nữa. Ảo thật. Đây là bức tranh của mình sau khi mình đã tô màu được một nửa nha. Mình sẽ hoàn thiện nốt nha mọi người. Ủa sinh nhật ông tháng 5 hả? Sinh nhật nào anh thích gì? Là phân lớn. Cúc. Mình sẽ tô hết vào đây nha. Hôm nay mình sẽ dành cả một ngày để mình làm nhiệm vụ nha anh em. Mình sẽ tô hết vào đây nha mọi người. Hôm nay mình sẽ dành cả thanh xuân để làm nhiệm vụ nha. Yo. Khổ lắm. Rồi nén những lúc xong làm áp lực. Mình sẽ tô hết vào đây nha mọi người. Áp lực lắm không? Cày hơi nhiều nick thì ra không có thời gian ngủ. Cái gì vậy? Không. Cái gì vậy? Đánh Đức lại ăn mảnh chân gà. Qua buồn. Ok nha mọi người. Hôm đấy đi ăn mọi người có định mặc đẹp không ạ? Bảo không được mà. Có. Thế thì ở anh ở nhà. Thế thì cho anh Đức ở nhà. Cho anh Đức ở nhà. Tất ông ở nhà nốt. Em mặc đẹp anh chụp ảnh cho. Thôi đéo cần, hồi tao không đi nữa.
Thế vì Tôi chắc mặt bình thường. Hôm đấy đủ đẹp rồi. Chưa ạ? Đâu, hình như là hôm nay hai mấy? 22. Âm mà. Ở dưới em tính có âm. Âm á. Hôm Mấy ổ Hôm nay 14 mà. À hôm nay 13 âm. Ngày kia là 14. Đi ăn luôn. Chào Tân. hôm nay có 13 âm thôi. Bao nhiêu thì mới lên? 15 âm. 15. Chứ đúng hôm mình đi ăn còn gì nữa. Cho trong nhà. Nếu mà như thế. Ha, mọi người mặc đẹp đi để nhờ cái bạn đấy chụp ảnh luôn, chụp ảnh team làm Long Bùi nhưng không có Long Bùi. Chịu rồi. Nhưng mà nếu mà lên như thế thì thể nào cả anh Quý ở anh Long cũng về chứ. Về đây này. Thì thể nào anh Quý chả phải đưa lên. Ở thì cũng có ở mình đâu. Chỉ có ở dưới nhà anh Quý rồi chứ. Bọn 2K5 chuẩn bị đi nghĩa vụ. 15 nào. Ok nha mọi người. Tuấn Anh chuẩn bị đi. Tuấn Anh tự nhiên nghĩ đến cái cảnh đến 27 tuổi rồi hết cách để tránh đi nghĩa vụ rồi, thế là nó gọi đi. Rồi ta chơi hẳn lên thạc sĩ. Ngồi khóc luôn. Học lên thạc sĩ. Mình sẽ tô vào đây nha mọi người. Chẳng hạn như năm tư bắt đầu mình mới học, xong rồi nhây 6 năm ra gần ra trường thì làm tiếp lên bằng thạc sĩ là đẹp. Thêm 2 năm nữa. Thế là tránh thêm được 2 năm nữa. Học lên thạc sĩ dễ vậy à? Ok. Không anh, đương nhiên không rồi. Nhưng mà lúc đấy mình đã chăm chỉ rồi. Ý là muốn học lên thạc sĩ phải qua IELTS á. Học đi. Với Thì lúc đấy học 6 năm còn 4 năm để học. Ý là IELTS nó không dễ đâu. Ý là học IELTS lên 6.5 mất mấy năm á, 2 năm gần 2 năm á Tuấn Anh. Sao? Lúc đấy mình vẫn nói là mình đang đi học thì người ta vẫn cho ưu tiên. Quần què, ra trường mới lên thạc sĩ mà muốn ra trường phải có bằng IELTS nha má. Đây là bức tranh của mình sau khi mình đã tô màu xong nha mọi người. Vâng đúng rồi anh. Bây giờ mình sẽ kết thúc video ở đây nha. Cảm ơn mọi người đã xem. Bye bye. 1, 2, 3, 4, 5. Bậc 3 là 6.5. Và bây giờ đây là bức tranh mình sẽ tô ngày hôm nay nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn mọi người tô màu luôn, nên mọi người hãy theo dõi mình nhé. Ý là học IELTS đắt vai mấy chục triệu ấy. Không, trường bên đấy hình như là thi thôi là được. Thi active hay cái gì. Nó là bằng 5.5 là ra trường rồi. B2. Vậy, anh ơi B2 học cũng khó vậy. À không phải khó, cũng bình thường. Em đăng ký học IELTS lên 5.5 19 triệu. Bỏ luôn. Học được 2 khóa bỏ nha mọi người, không muốn học nữa. Bởi vì nó quá là giáo viên dạy không có tâm nên là mình nghỉ. Cũng không hẳn là mất. Em thấy bình thường. Em thấy trung tâm ấy cũng muốn đuổi em từ lâu lắm rồi á. Tại vì no anh Đức. Tính tích tiền đi để đi học IELTS để học lên thạc sĩ nha. À học lên thạc sĩ, tiến sĩ chứ, tiến sĩ xong đến thạc sĩ chứ. Phải không? Tiến sĩ xong mới đến thạc sĩ đúng không? Ông có thể vào trường tôi đăng ký học tiến sĩ. Trường tôi có dạy tiến sĩ này. Nhưng mà là mấy trăm triệu ấy. Trường đào tạo ấy, mới gọi trường đào tạo hiệu trưởng các thứ. Cả tiến sĩ.
Vậy là ông phó chủ tịch nước nào trước học trường em ấy? Tất cả hiệu trưởng đều phải qua trường anh học. Đỗ Mi Si học trường tôi này. Ai? Độ Missy. Đâu? Đỗ Mi Si học quản lý giáo dục mà. Không, nghe đâu ấy. Đỗ Mi Si học quản lý giáo dục cùng với gì ạ? Không, nó học Độ Missy học trường cao đẳng công nghệ bách khoa, cao đẳng bách khoa. Nghe đâu? Người đứng từ xa chờ em Nó về. mặc áo trường nó chụp ảnh mà. Có. Có, con nó đăng ảnh nó chụp cái thằng béo nào. Ok nha. Đâu ra? Rồi chửi nhau luôn đi là vừa. Không thật. Cha mà xem. Đây. Hỏi anh hỏi Thịnh á, Thịnh thích nè. Kiểu nó nói chuyện hay. Ở đây này, sao? Cao đẳng bách khoa học viện quản lý giáo dục. Nó học hai trường. May thế Pandora tăng giá, may thế em đặt mẹ chưa rồi. Yes. Ủa, bắt tết kiểu gì? Ủa? VC học trường đấy luôn á? Screenshot. Ok nha. Bởi nó tăng mỗi cái lên 200 ấy. 2 đến 500. 5.000 à? Ừ. Đắt. Pandora đợt này tăng giá. VC lại có thêm đứa nữa rồi. 3 đứa. Tôi có dễ thằng đấy đâu. Còn đi mà nó đăng với thì chả tâm tâm đấy kiểu không biết có gì hay luôn. Hay nói chuyện hay mà. Xem bọn ấy chơi game kiểu nhóm hay. Đây là bức tranh của mình sau khi mình đã tô được một nửa nha. Mình sẽ hoàn thiện nốt rồi sẽ cho mọi người xem kết quả cuối video nhé. Gì trời. Thêm Ok. Chán quá à. Hay chơi em muộn đi. Anh Đức thì khả năng bắn súng của anh giỏi lắm, anh nên chơi game này. Em đổi sang tô màu. Chơi cùng em đi Đức. Tháp vô tận. Bánh mì gì ạ? ok nha mọi người. Khiếp nó ỉu muốn chết luôn đấy anh. Hoi không dám ăn. Chê. Em vừa ăn nãy xong. Một người đứng từ xa chờ em về. Một người luôn nước mắt từng đêm. Từng ngắn tóc mờ môi em vẫn còn. Bukbakachi. Chỉ có lòng người là đổi thay. Ok nha. Chết, chết, chưa hết. Ok nha mọi người. Vãi, cái chai này 375.000 là chưa ship nhá. Em mua trên livestream cộng cả ship xong rồi trừ mã giảm giá đi còn 300.000 cho Rẻ luôn. đấy. Mua trên livestream trên Shopee hời vãi. Không mua. Không mua. Sao? Ba mua sao? Vãi, được tặng bông tẩy trang, một bịch bông tẩy trang luôn. Mày ơi, tao mua ở chính hãng luôn á. Ê là mua tại shop Tiam luôn ấy. Cái này của hãng Tiam, mua ở Tiam luôn.
tuần làm tất cả những có mệt thì quả đúng dài chẳng chắc. Ok nha mọi người. Thế nên xem anh em bắn đi hả, em cũng xem người ta bắn đi hả, tôi chịu cầu nguyện. Mèo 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 mèo. Gì một tay bật điện, ok. Tuấn Anh ơi, Hả? còn tô màu không? Không. Ủa, bên tôi hết rồi. Nhanh ấy, 30 cái à? Đi rồi. Không, nhưng mà cứ quay Free Fire tại vì cái đấy tôi ghép để sẵn rồi. Thế thì tầm mai hoặc ngày kia quay cho tôi nhá. Mày hồi sinh tao là tao giết rồi đấy. Chứ không phải sinh, anh đang bận lắm. Hay quá em ơi. Mày giết thằng đồng đội đối thủ của tao là chuẩn rồi. 10 điểm. Ok nha mọi người. Ok. Nào chả thế mà. Mình sẽ tô vào đây nha mọi người. Đỉnh luôn. Nếu mày biết đâu mà mày. Mày không lại giúp được. Ok nha mọi người. Ok. Tốt rồi. Mình sẽ tô hết vào đây nha mọi người. Và đây chính là bức tranh của mình sau khi mình đã tô màu xong nha. Mọi người có thể tham khảo theo bức tranh của mình để tô, hoặc mọi người có thể tự sáng tạo theo ý thích của mọi người nhé. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Hẹn gặp mọi người vào những video sau nha. Bye bye. Hello, xin chào tất cả mọi người đã đến với kênh YouTube của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người tô màu trong một túi đựng đồ trang điểm và những đồ trang điểm cơ bản nha. Mọi người hãy xem qua bức tranh của mình trước khi mình tô màu. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn mọi người tô màu luôn, nên mọi người hãy theo dõi mình nhé. Ok nha. Mình sẽ tô rô nha. Quay. Chính xác rồi, quay xong rồi này. Cất Buồn cười. VL. Mày quay phóng nhặt cái gì đấy. Mày thì giữ cho để không bị xe nó đi. Biết rồi, xong rồi phi lên. Đừng quá. Ê chịu rồi. Bắn Đâm nó. ô tô đúng không? Ừ. Đó. Anh vừa uống sữa à anh Sắc? Đúng. Toàn mùi sữa dâu. Vãi. Hôm mình ăn thịt nó phải như này. Không, mình to hơn mà. Tầm này em không biết. Đây đúng tầm này. Nhưng mà ngon mà. Mình ngon vãi. Lần đầu tiên ăn đường thấy ngon nha má. Dạ. Gì vậy? Bác anh bạn. 150 hai cái. Mình xem à.
Đây này 15 thôi, 18 triệu. Ở đâu? Hoàng Hà Movie mới tỉnh, nhưng mà bản này bản 128. Ok. Vãi cả mấy. Thì đúng mà, 128 15 thường. Mà rẻ thế á, 18 triệu á? Mua Đây, luôn. vào xem web bản ho nha. Mua luôn. Chịu. Nếu mà tao có tiền muốn mua. Mày mới. Đây, đây là mới tin luôn. Đây, Đâu, 18 triệu đâu. đây là 256. Còn có đến bạn bao nhiêu? Đây, 19 triệu hồng. 18 triệu là Thái lên đời. Ok. Thái lên đời kiểu máy Bán máy Ừ, hay hay là cuối tháng. nếu em có tiền. Muốn Ok. tích tiền, nửa muốn tích tiền, nửa muốn đổi máy. 15 hồng. Cái tiền gì mà mua cái gì? Tầm 2 tháng. 2 tháng sợ nó có còn giá đấy không á? Ui còn giảm nữa. Thế á? Cái này giá chính rồi chứ nó không tăng đâu. Oh my god. Anh thích không? Mua chẳng được cái tác dụng giá. Trước em thích cái iPad của cái Apple ấy, nhưng mà mua cũng chẳng để làm gì. Bọn nào vẽ vẽ vời vời mua. Ok. PS5 12 triệu. Đâu? Đéo cái năm được. Nhưng mà anh mua PS5 về để anh chơi game gì? Em ơi. Hả? Xbox này. Báo đó. Nhưng mà nó chỉ là mỗi cái tay cầm thôi mà. Không, nó là một cái tay cầm xong có một cái màn hình chơi game. Ở bên đâu Có nhiều Hoàng Hà? game ở trong đấy. Chơi game gì? Nhiều game Là game gì? nha. À cái này là ấy điện thoại mà. Không. Cái này- có thể Cái này là đỡ điện thoại mà. nó gắn vào điện. Mày đùa tao à? Mà Ok rồi. Đâu. Cái đó điện thoại chó đâu mày. cái đấy là giá điện thoại mà. Không phải, nó là cái tay cầm chơi game nhưng mà gắn vào điện thoại. Ồ thì là nó làm gì có sẵn điện thoại đâu. Là sao? Không có Ý là sẵn. thì thế mua làm gì? Anh chơi bấm tay bình thường cũng được mà, có đâu nhất thiết phải lắp cái đấy vào để Đùa, bấm anh đâu. không mua làm gì đâu. Ý là em tưởng nó có sẵn màn hình thì em mua tại sinh nhật anh, nhưng mà thôi. Mua về mày chơi game không thích. Mà anh chơi game giỏi thật đấy. Anh lúc nào anh cũng chơi game và anh không thấy chán hả? Hỏi Tuấn Anh thêm. Tuấn Anh chơi Free Fire cả ngày, thích thế còn gì nữa. Rồi. Sao cái này phải vậy? Đâu? Mấy cái iPad này của Samsung. Vai thôi, dùng iPad Samsung chẳng mấy chốc mà nó lác lòi Nó rồi. lác lòi luôn. Báo nó. Vừa rồi là mấy cái iPad này bằng mấy cái MacBook này. Anh ơi, mình hãy cùng nhau tiết kiệm tiền. Anh mua xe còn em sẽ mua máy. Mình hãy cùng nhau tích tiền anh nhé. Tao phải tích được 3 tháng rồi mới đổi được xe. Rồi. Để 3 tháng không tiêu gì. Hay bán mẹ cái laptop đi. Xem nào, xem 14 thường nào. Ui. Hay. Đây. Đây mấy mới nguyên mới còn Vãi. 14 Pro đéo có đéo còn hàng. Xem lại 15 đi mà. Dạ. Về nhất. Màu hồng rẻ nhất à? Cái màu mình thích. Nhưng mà mỗi Ôi. tội màu hồng nhìn lâu trông nó quê lắm. Thế Trả góp 0% mẹ Samlin à. Ok.
chết. Đây đây. Anh lại Ok gợi ạ. lên một hy vọng cho em. Mình đã dập tắt từ cái khoản hôm qua rồi, anh lại cho em thêm một hy vọng. Không sao đâu. Rồi. Bắn nó. Ok, đây là bức tranh của mình nha. Tô nốt. Kìa. Ok mọi người. Có một. Ok nha mọi người. Được rồi. Mình sẽ tìm một sản phẩm mới nha. Có ai muốn mua dâu không ạ? Không thôi. Ngoài dạy ăn nó mất dậy cả. Ngáo quá láo Một rồi. viên. Em định bảo mọi người gom dâu với em mà không ai mua. Thế thì thôi. Ok. Đồng độ nha. Ý là ship nhanh lên nên không hết mẹ tiền rồi. Cũng biết là hết tiền đấy. Ồ em hết tiền rồi mà. Xin giờ. Cả tiền anh quý lì xì. Đã động đến cái đấy đâu, khổ. Còn tiền cũ là hết rồi. Chịu rồi. Tiết kiệm đấy. Em đang định bảo nhanh nhanh lắm. Này chắc nhanh có máy lắm. Chịu thôi, biết sao giờ. Đó. Hôm nào? Em xàm đấy. Trời sao anh lại tin em vậy? Đây là bức tranh của mình sau khi mình đã tô màu xong nha mọi người. Mọi người có thể tham khảo theo bức tranh của mình để tô, hoặc mọi người có thể tự sáng tạo theo ý thích của mọi người nha. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Hẹn gặp mọi người vào những video sau.